Ở đời này tiền tình duyên nghiệp đủ đắng cay trong cuộc đời, đầy đủ sự kích thích, cần gì phải tu. Nhưng mà tu có hữu ích gì? Tu là phải thiền, chứ tu không có dùng cái miệng và lý thuyết và không sửa tâm thân. Tâm thân của chúng ta bị nghiệp lực lôi cuốn từ nhiều kiếp. Bây giờ cần phải thiền nó mới thanh nhẹ. Thanh nhẹ chừng nào mới giải được cái trượt khí. Thì mắt sáng, mặt tươi, vui khỏe. Nhưng mà cần cái pháp khứ trượt lưu thanh. Lấy cái gì giải cái trượt? Lấy nguyên khí của trời đất mới giải được trượt. Sự sống của chúng ta hiện tại nhờ nguyên khí của trời đất. Chúng ta có trời, có đất, có đạo đầy đủ, không thiếu một món gì, mà chỉ thiếu thực hành để nhận sự thanh nhẹ của bề trên mà tiến hóa. Càn khôn vũ trụ có trật tự, chúng ta mới có sự sống. Mà chính bản thân chúng ta không có trật tự thì sự sống của chúng ta không được tốt. Sống có tâm linh nhưng mà không biết tâm linh, biết tiền, biết thế lực, bấy nhiêu đó đủ làm cho chúng ta mờ ám và suy tư những điều bất chánh, thay vì cứu độ quần sanh. Muốn cứu độ phần quần sanh phải cứu độ chúng ta trước. Bản thân bất độ hà thân độ. Chúng ta có mang cái xác cấu trúc từ siêu nhiên hình thành mà chúng ta không biết trật tự trong cơ tạng. Chúng ta cần những gì? Cần nguyên khí của trời đất hỗ trợ và xây dựng mới tiến hóa tốt. Cho nên chúng ta hành cái phương pháp lý vô vi khoa học huyền bí Phật pháp thuận ý trời mà tiến hóa, tiến tới sự thanh nhẹ vô cùng mới là đúng đường đi của mọi tâm linh. Nếu chúng ta hướng ngoại, hướng về vật chất, tranh chấp quyền lợi, chỉ có giới hạn một lúc nào rồi cũng không còn nữa. Phải ra đi với hai bàn tay không. Phần hồn từ tam thập tam thiên giáng lâm xuống thế gian nhập xác là từ thanh nhẹ đến, rồi sẽ chết ra đi với sự hai bàn tay không. Thanh nhẹ đến phải về với không. Thì mọi người phải hiểu rõ, chính chúng ta không có quyền lực, chúng ta không có tiền bạc, chúng ta không có tài giỏi, chúng ta có cái trí chịu lập lại sự quân bình cho chính mình, được an nhiên tự tại và tiến hóa. Cho nên dùng cái pháp tu thiền thay vì lý luận thì sự rắc rối vẫn diễn tiến trước mắt chúng ta. Nếu mà chúng ta lập được sự quân bình trong nội tâm nội thức thì chúng ta có thể hóa giải được sự trược ô có thể xâm chiếm trong khối óc ở bất cứ lúc nào. Tôi hy vọng rằng mọi người nghe qua thức tâm và thực hành những điểm mà tôi đã và đang thực hành, khỏe mạnh, để cho mọi người cống hiến, cho mọi người cộng hưởng. Phương pháp công phu phần căn bản trong 6 tháng đầu. Trong 6 tháng đầu, các bạn phải tập đều đặn các pháp theo thứ tự sau đây. Số 1, niệm Nam Mô A Di Đà Phật. Thứ 2, soi hồn. Thứ 3, xả thiền. Thứ 4, pháp luân chứng minh. Cách ngồi: ngồi trên một cái gối đặt trên thảm hoặc mền, xếp chân phải lên bắp vế, chân trái hoặc ngược lại. Hai tay kèm theo hông. Hai bàn tay để trên đùi. Ngồi xoay mặt về hướng nam. Co chót lưỡi lên chạm nướu chân răng hàm trên, răng kề răng, ngậm miệng lại. Mắt nhắm, trong ý nhìn thẳng từ trung tâm chân mày ra tới phía trước. Ngồi thẳng lưng cho xương sống thẳng.
Những người ngồi xếp bằng không được thì có thể ngồi trên ghế. Tránh đi chân không, cần mang giày hay để chân trên thảm. Hai gót chân chạm với nhau. Ngồi thẳng lưng, không dựa lưng vào thành ghế. Niệm Nam Mô A Di Đà Phật trong 6 tháng đầu. Co lưỡi răng kề răng, miệng ngậm mắt nhắm, dùng ý thầm niệm. Nam, khi ý thầm niệm chữ Nam, chú ý tập trung ngay trung tâm giữa hai chân mày. Mô, khi ý thầm niệm chữ Mô, chú ý tập trung ngay trung tâm bộ đầu. A, khi ý thầm niệm chữ A, chú ý tập trung ngay trung tâm hai trái thận. Di, khi ý thầm niệm chữ Di, chú ý tập trung ngay trung tâm giữa ngực. Đà, khi ý thầm niệm chữ Đà là ánh sáng xung quanh tất cả lỗ chân lông phát quang trong thanh tịnh. Phật, khi ý thầm niệm chữ Phật, chú ý tập trung ngay về nơi rúng. Niệm Nam Mô A Di Đà Phật là để cho chấn động lực chuyển chạy toàn thân, giúp khai thông ngũ tạng, ngũ kinh và giúp khai mở phần điển tâm trên bộ đầu. Tập lúc nào cũng được. Pháp soi hồn. Từ từ đưa hai cánh tay lên ngang vai. Dùng đầu hai ngón tay cái bịt kín hai lỗ tai. Dùng đầu hai ngón tay giữa chặn nhẹ lên vành khớp xương khóe mắt. Dùng hai ngón tay trỏ chặn nhẹ trên mí tóc chỗ màng tang. Ngón áp út và ngón út co lại vào trong lòng bàn tay. Co lưỡi chạm nướu chân răng hàm trên, răng kề răng, miệng ngậm. Mắt nhắm ý nhìn ngay trung tâm chân mày thẳng tới trước. Lắng nghe điển trỗi lên bộ đầu. Hơi thở bình thường. Ngồi thẳng lưng. Pháp này có thể làm bất cứ lúc nào trong ngày. Sau phần nguyện, tập cho thần kinh khối óc được ổn định. Thời gian tập ít nhất là 5 phút và nhiều nhất là 15 phút. Xả thiền. Hai tay từ từ đưa lên trên đầu. Hai lòng bàn tay đặt úp lên trên đỉnh đầu để hồi điển trở lại bản thể. Vuốt vòng từ đầu xuống theo vành tai. Vuốt trái tai xuống. Vuốt mặt như vậy 3 lần. Chà sát hai bàn tay với nhau cho thật nóng. Vuốt mặt như vậy 3 lần. Chà sát hai bàn tay cho thật nóng. Vuốt mặt như vậy 3 lần. Chà sát hai bàn tay cho thật nóng.
vuốt mặt như vậy 3 lần. Pháp luân chiếu minh. Tập thở pháp luân chiếu minh để thanh lọc và làm cho điều hòa bộ ruột. Nằm ngửa, lưỡi co lên chạm nấu chân răng hàm trên. Răng kề răng, miệng ngậm. Duỗi thẳng tay chân và hoàn toàn thả lỏng. Tự nhủ quên hết chân tay, thân mình. Mắt nhắm, trong ý nhìn thẳng từ giữa trung tâm hai chân mày tới phía trước. Rồi tập trung chú ý tới cái rung. Khi tập pháp này, lúc nào cũng chú ý đến cái rung. Bắt đầu tập thở hết ra cho xẹp bụng. Từ từ hít hơi vào cho đầy bụng. Từ từ hít vô đầy bụng và thở ra xẹp bụng. Đếm thầm 1. Tiếp tục hít vô và thở ra hơi kế tiếp. Đếm thầm 2. Không được nín thở mà phải thở cho tròn như vậy. Đếm thầm 3. Rồi 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tạm nghỉ vài giây rồi bắt đầu thở trở lại. Thở ra xẹp bụng rồi từ từ hít vô đầy bụng. Từ từ thở ra xẹp bụng, đếm thầm 1. Tiếp tục hít thở. Đếm thầm 2. Rồi 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tạm nghỉ vài giây rồi bắt đầu thở trở lại. Đếm thầm từ 1 đến 10. Từ 1 đến 9. Từ 1 đến 8. Từ 1 đến 7. Từ 1 đến 6. Từ 1 đến 5. Từ 1 đến 4. Từ 1 đến 3. Từ 1 đến 2. Rồi 1. Tổng cộng là 78 hơi thở. Hơi thở phải từ từ, nếu nhanh quá sẽ kém hiệu quả. Nếu chậm quá thì dễ ngủ quên. Pháp này có thể tập bất cứ lúc nào bụng trống hoặc cách 2-3 giờ sau bữa ăn. Tập sau khi làm pháp soi hồn hay tập riêng thêm trong ngày cũng được.